Mỹ hiện chỉ còn 2.026 tiêm kích, trong khi Trung Quốc đã vượt lên 2.400 máy bay chiến đấu, một cú đảo chiều mà không ai tin sẽ xảy ra trong thế kỷ này. Và khi đội máy bay ném bom Mỹ chỉ còn 140 chiếc đã lão hóa, Trung Quốc lại tăng tốc J-20, UAV tàng hình và vũ khí tầm xa, khiến cả giới quân sự phải báo động. Bầu trời từng là nơi Mỹ thống trị tuyệt đối, nhưng những vết nứt đang lớn lên nhanh hơn mọi dự đoán. Trong bóng tối của các báo cáo nội bộ, một sự thật lạnh người dần lộ rõ, lực lượng không quân Mỹ đang già đi, chậm lại và bị kéo lùi bởi nhiều thập kỷ cắt giảm ngân sách cùng các chiến dịch quân sự liên miên. Một đường cong sức mạnh Mỹ đang đi xuống, trong khi đường cong của Trung Quốc dựng đứng đi lên, và khi hai đường này giao nhau, trật tự trên bầu trời có thể thay đổi mãi mãi. Để hiểu toàn bộ bức tranh chiến lược đang âm thầm định hình tương lai, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ. Khi xem xét lại toàn cảnh sức mạnh không quân Mỹ trong những năm gần đây, điều gây chú ý nhất không phải là sự trỗi dậy nhanh chóng của Trung Quốc, mà là xu hướng suy giảm đều đặn của chính Hoa Kỳ. Những báo cáo quốc phòng mới nhất cho thấy một loạt con số không mấy dễ chịu, phản ánh tình trạng xuống dốc mang tính hệ thống. Nếu năm 1987, không quân Mỹ sở hữu tới 4.253 tiêm kích, 393 máy bay ném bom và hơn 300 máy bay trinh sát, thì đến năm 2024, lực lượng này chỉ còn 2.026 tiêm kích, 140 máy bay ném bom và 297 máy bay trinh sát. Đây là sự sụt giảm lớn nhất kể từ thời hậu Thế chiến, và điều đáng nói là xu hướng này diễn ra đúng lúc cạnh tranh giữa các cường quốc quay trở lại mạnh mẽ nhất kể từ chiến tranh lạnh. Để hiểu vì sao lực lượng không quân từng là biểu tượng sức mạnh của Mỹ lại rơi vào tình trạng thu hẹp đáng lo ngại như vậy, cần phân tích sâu vào những tầng nguyên nhân tích tụ suốt nhiều thập kỷ. Sau khi Liên Xô tan rã, Washington nhanh chóng chuyển ưu tiên chiến lược. Ngân sách quốc phòng giảm tới 52% từ năm 1989 đến 2001, kéo theo hàng loạt chương trình vũ khí quan trọng bị cắt giảm hoặc thu hẹp quy mô. B-2 bị giảm từ kế hoạch 132 chiếc xuống chỉ còn 21 chiếc. F-22, dòng tiêm kích thống trị bầu trời, bị cắt từ 750 chiếc xuống 187 chiếc. Đó không chỉ là những con số trên giấy, đó là sự giảm sâu năng lực tác chiến tương lai mà Mỹ đang phải trả giá trong hiện tại. Song song với cắt giảm ngân sách là chuỗi chiến dịch quân sự kéo dài gần 3 thập kỷ, khiến không quân Mỹ phải duy trì cường độ hoạt động vượt xa khả năng hồi phục. Máy bay cũ vốn đã thiếu thay thế lại bị khai thác liên tục, dẫn đến tình trạng hệ thống xuống cấp nhanh hơn mọi dự đoán. Phi công Mỹ, từng nổi tiếng với 18 đến 20 giờ bay mỗi tháng trong thời kỳ chiến tranh lạnh, nay chỉ còn duy trì được 6 đến 8 giờ bay. Đây là mức thấp kỷ lục và là tín hiệu rõ ràng rằng năng lực huấn luyện và độ tinh nhuệ của lực lượng đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Trong tác chiến hiện đại, mỗi giờ bay đều trực tiếp quyết định khả năng phản ứng chiến thuật, phối hợp đội hình và hiệu quả chiến đấu trong môi trường có mật độ đe dọa cao. Ngoài vấn đề con người và huấn luyện, công nghiệp quốc phòng Mỹ cũng gặp phải những khó khăn mang tính cấu trúc. Chương trình F-35, hy vọng hiện đại hóa lực lượng, liên tục gặp trễ tiến độ, chi phí đội lên và tỷ lệ sẵn sàng chiến đấu thấp hơn dự kiến. Trong ngân sách 2026, Mỹ chỉ mua 24 chiếc F-35, bằng một nửa kế hoạch ban đầu, trong khi lực lượng lại phải cho nghỉ hưu toàn bộ đội A-10 sớm hơn dự kiến. Điều này tạo ra khoảng trống lớn khi khả năng thay thế không theo kịp tốc độ loại biên. Hệ thống máy bay tiếp dầu, vận tải và trinh sát, vốn là lõi của các chiến dịch không quân tầm xa, cũng đang già đi nhanh chóng, nhưng chưa có đủ chương trình thay thế cụ thể. Sự chậm trễ này làm sức mạnh triển khai toàn cầu của Mỹ giảm dần, đúng lúc Trung Quốc đang mở rộng năng lực không quân với tốc độ vượt trội. Để hiểu mức độ nghiêm trọng của tình hình, cần đặt các số liệu của Mỹ cạnh với số liệu của Trung Quốc. Theo báo cáo quốc phòng Mỹ năm 2024, Trung Quốc hiện có khoảng 2.400 máy bay chiến đấu thuộc không quân và hải quân. Không chỉ nhiều về số lượng, họ còn liên tục mở rộng đội tiêm kích tàng hình J-20 và phát triển ít nhất 2 mẫu máy bay thế hệ 6 dự kiến ra mắt đầu thập niên 2030. Hơn thế nữa, Trung Quốc đầu tư mạnh vào UAV tàng hình, hệ thống tác chiến điện tử và tên lửa tầm xa, những lĩnh vực đóng vai trò then chốt trong chiến tranh hiện đại. Đô đốc Samuel Paparo từng cảnh báo rằng Trung Quốc sản xuất tiêm kích nhanh hơn Mỹ tới 1,2 lần, một tốc độ mà ngay cả Washington cũng thừa nhận là khó theo kịp trong ngắn hạn. Tất cả những dữ kiện đó phản ánh sự hội tụ của hai đường cong sức mạnh. Một bên là Mỹ, lực lượng đang phải đối mặt với mức sẵn sàng chiến đấu thấp nhất trong lịch sử, số lượng máy bay giảm mạnh và hiện đại hóa chậm. Bên còn lại là Trung Quốc, quốc gia có nền công nghiệp quốc phòng tăng tốc, ngân sách không ngừng mở rộng và chiến lược phát triển rõ ràng. Khi hai đường cong ấy tiếp tục tiến lại gần nhau, nguy cơ mất ưu thế trên không của Mỹ không còn là dự đoán mà trở thành một khả năng thực tế. Đó là lý do nhiều chuyên gia cảnh báo rằng Mỹ có thể chỉ duy trì được các khoảng thời gian kiểm soát trên không thay vì ưu thế tuyệt đối như trước kia, đặc biệt trong khu vực chuỗi đảo thứ nhất từ Nhật Bản đến Đài Loan và Philippines. Vấn đề của Mỹ không nằm ở việc họ yếu đi một cách đột ngột, mà ở việc hệ thống của họ không được thiết kế để cạnh tranh dài hạn với một đối thủ có khả năng mở rộng nhanh như Trung Quốc. Khi sự chậm trễ trong đầu tư kéo dài nhiều năm, khi một lực lượng già cỗi không thể được thay thế đúng tiến độ, khi phi công thiếu giờ bay và máy bay thiếu linh kiện, thì sức mạnh vượt trội trong quá khứ không còn ý nghĩa chiến lược nữa. Trong một bối cảnh mới, tốc độ và quy mô hiện đại hóa trở thành yếu tố quyết định. Nhìn dưới lăng kính phân tích dài hạn, sự suy giảm của không quân Mỹ không chỉ là vấn đề kỹ thuật hay hậu cần, mà là vấn đề chiến lược với ý nghĩa sâu rộng. Trật tự quyền lực trên bầu trời đang thay đổi. Điều mà trước đây không ai tin sẽ xảy ra, việc một quốc gia có thể tiệm cận và thậm chí vượt ưu thế không quân Mỹ, đang dần trở thành thực tế.
Khi đánh giá cán cân không quân giữa Mỹ và Trung Quốc, yếu tố gây ấn tượng mạnh nhất không chỉ nằm ở tốc độ mà Trung Quốc đang bứt phá, mà còn ở sự ổn định, đồng bộ và mục tiêu chiến lược dài hạn mà họ theo đuổi. Đến năm 2024, Trung Quốc sở hữu khoảng 2.400 máy bay chiến đấu thuộc không quân và hải quân, trong khi Mỹ chỉ còn 2.026 tiêm kích. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử hiện đại mà Trung Quốc vượt Mỹ về số lượng máy bay chiến đấu, nhưng điều đáng chú ý hơn nằm ở cách họ đạt được con số này. Trong vòng 20 năm, Trung Quốc đã biến một lực lượng vốn phụ thuộc vào máy bay sao chép công nghệ nước ngoài thành lực lượng không quân có khả năng cạnh tranh ở cấp độ toàn cầu. Nếu đầu những năm 2000, phần lớn đội máy bay của họ là J7 và J8, những mẫu máy bay thế hệ cũ có nguồn gốc từ thiết kế của Liên Xô, thì đến năm 2024, hơn 50% lực lượng tiêm kích tuyến đầu đã chuyển sang các dòng hiện đại như J10C, J11B, J16 và đặc biệt là J20. Đây là tốc độ hiện đại hóa mà ngay cả Mỹ cũng phải thừa nhận là đáng kinh ngạc. J20, mẫu chiến đấu cơ tàng hình thế hệ mới của Trung Quốc, là ví dụ rõ nét nhất cho triết lý phát triển nhanh, cải tiến liên tục, sản xuất mở rộng. Dù Trung Quốc không công bố số lượng chính thức, nhiều nguồn phân tích độc lập ước tính J20 đã đạt từ 230 đến 260 chiếc tính đến cuối 2024, và con số này có thể chạm mốc 300 chiếc vào năm 2025. Trong khi đó, Mỹ, vì cắt giảm ngân sách, chỉ có 187 chiếc F-22, và số lượng F-35 dù lớn hơn nhưng lại gặp nhiều vấn đề về tỷ lệ sẵn sàng chiến đấu. Điều đáng nói là Trung Quốc duy trì dây chuyền sản xuất J20 với tốc độ ổn định, được Đô đốc Samuel Paparo đánh giá là nhanh hơn Mỹ 1,2 lần trong mảng sản xuất tiêm kích tàng hình. Không chỉ tăng tốc ở các dòng máy bay có người lái, Trung Quốc còn đầu tư mạnh vào các hệ thống không người lái. Năm 2024, giới phân tích ghi nhận họ đã triển khai nhiều mẫu UAV tàng hình như GJ11 Sapshot, WZ8 tốc độ cao và các mẫu UAV cỡ lớn có khả năng hoạt động như đàn bay để hỗ trợ máy bay chủ lực. Đây là chiến lược rất khác với Mỹ, vốn tập trung nhiều hơn vào các nền tảng đơn lẻ có chi phí cao. Trung Quốc chọn hướng tiếp cận theo mô hình bão hòa, triển khai số lượng lớn UAV chi phí thấp để gây áp lực lên radar đối phương và tạo lợi thế chiến thuật. Một yếu tố then chốt tạo ra sức bật cho Trung Quốc chính là nền công nghiệp quốc phòng đang mở rộng nhanh chóng. Mỹ từng giữ vai trò trung tâm sản xuất vũ khí của thế giới, nhưng hiện nay công suất sản xuất của Trung Quốc trong một số lĩnh vực vượt Mỹ từ 30 đến 50%. Điều này không chỉ nằm ở số lượng máy bay, mà trong nhiều lĩnh vực khác Mỹ cũng đang tụt lại. Báo cáo năm 2023 của RAND chỉ ra rằng Trung Quốc sản xuất tên lửa đạn đạo, tên lửa hành trình và UAV nhiều gấp 4 tới 5 lần Mỹ trong cùng một khoảng thời gian. Khi đặt vào bối cảnh cạnh tranh không quân, điều này có nghĩa là Trung Quốc có khả năng bổ sung lực lượng hoặc thay thế thiệt hại nhanh hơn Mỹ, yếu tố cực kỳ quan trọng trong một cuộc xung đột kéo dài. Trong khu vực chuỗi đảo thứ nhất, Trung Quốc triển khai hơn 600 máy bay chiến đấu thường xuyên hoạt động gần Đài Loan, cùng mạng lưới radar đa tầng và hệ thống tên lửa tầm xa như DF-21D và DF-26. Các hệ thống này tạo ra vùng chống tiếp cận A2S có bán kính hàng nghìn km, khiến Mỹ khó duy trì ưu thế trên không trong trường hợp xảy ra xung đột. Mỹ từng có khả năng chiếm ưu thế trong giai đoạn đầu, nhưng theo nhiều phân tích mới nhất, Trung Quốc hiện có thể ngăn Mỹ đạt được điều đó trong khoảng thời gian quan trọng, đủ để thay đổi kết quả của một chiến dịch quân sự. Không chỉ dừng lại ở hiện tại, Trung Quốc còn hướng tới tương lai với tham vọng vượt Mỹ trong lĩnh vực máy bay thế hệ 6. Dựa trên thông tin giải mã từ ảnh vệ tinh, họ đang thử nghiệm ít nhất 2 nguyên mẫu, một mẫu mang cấu trúc cánh liền thân và một mẫu kích thước lớn hơn với khả năng mang theo UAV đồng hành. Dù chưa công bố chính thức, dự đoán hợp lý là Trung Quốc muốn trình làng nền tảng thế hệ 6 vào đầu thập niên 2030, tương đương thời điểm Mỹ định ra mắt NGAD. Nếu điều này xảy ra, ưu thế công nghệ mà Mỹ duy trì suốt 40 năm có thể bị thu hẹp đáng kể. Hệ thống huấn luyện của Trung Quốc cũng đang thay đổi đáng kể. Dù số giờ bay mỗi phi công vẫn thấp hơn Mỹ, nhưng Trung Quốc đang tăng cường mô phỏng chiến đấu bằng công nghệ cao, mô phỏng thực tế mở rộng XR và huấn luyện AI dựa trên dữ liệu từ hàng nghìn giờ bay UAV. Điều này giúp rút ngắn khoảng cách mà trước đây Mỹ xem là lợi thế cố hữu. Trong lĩnh vực tác chiến điện tử, Trung Quốc sở hữu nhiều dòng máy bay chuyên dụng như J-16D, được thiết kế tương tự EA-18G của Mỹ. Điều đáng chú ý là số lượng những nền tảng này được mở rộng nhanh hơn dự đoán, cho phép Trung Quốc xây dựng chiến thuật phối hợp đa nhiệm trong môi trường có mật độ tác chiến điện tử cao. Nhìn tổng thể, sự trỗi dậy của không quân Trung Quốc không mang tính đột phá đơn lẻ, mà là kết quả của một chiến lược bài bản, nhất quán và được đầu tư không giới hạn trong suốt 2 thập kỷ. Từ việc thu hẹp khoảng cách công nghệ, mở rộng số lượng, tăng cường hỏa lực tầm xa, đến xây dựng năng lực chống tiếp cận quy mô lớn, tất cả đều hướng tới một mục tiêu rõ ràng: vô hiệu hóa ưu thế trên không của Mỹ và thiết lập quyền kiểm soát khu vực trong các tình huống xung đột tiềm năng. Trong bối cảnh đó, Mỹ không chỉ phải đối đầu với một lực lượng mạnh lên, mà còn phải đối mặt với vấn đề hệ thống của chính mình. Sự chậm trễ hiện đại hóa, tốc độ sản xuất thấp và lực lượng già cỗi khiến Mỹ khó theo kịp tốc độ tăng trưởng của Trung Quốc. Khi đặt hai đường cong phát triển cạnh nhau, một đường dốc lên nhanh chóng và một đường chậm lại, câu hỏi không còn là liệu Trung Quốc có đuổi kịp Mỹ hay không, mà là họ sẽ đuổi kịp vào thời điểm nào và với quy mô ra sao. Khi xem xét tương lai của một cuộc đối đầu Mỹ-Trung, điều quan trọng không phải chỉ là so sánh số lượng máy bay hay tốc độ hiện đại hóa, mà là phân tích môi trường tác chiến thực tế, nơi cả hai cường quốc đều đã chuẩn bị những kịch bản phức tạp, đa tầng và mang tính cạnh tranh toàn diện.
Một điều mà hầu hết chuyên gia quân sự đều đồng thuận, nếu chiến tranh xảy ra, không bên nào có khả năng làm chủ tuyệt đối bầu trời như Mỹ từng làm trong các cuộc chiến trước đây. Bối cảnh chiến lược hiện nay đã thay đổi đến mức ưu thế trên không còn là khái niệm tuyến tính như thời chiến tranh vùng vịnh, mà trở thành một trận đấu liên miên giữa vũ khí tầm xa, chiến tranh điện tử, mạng lưới radar, tên lửa chống tiếp cận và hoạt động đa miền trải rộng từ không trung đến không gian và mạng lưới vệ tinh. Điểm đầu tiên phải nhìn nhận là khu vực có khả năng bùng nổ xung đột cao nhất, chuỗi đảo thứ nhất, trải dài từ Nhật Bản, Đài Loan đến Philippines. Đây là nơi mà Trung Quốc đã triển khai năng lực quân sự dày đặc. Từ hơn 600 máy bay chiến đấu thường xuyên hoạt động quanh Đài Loan cho đến hệ thống tên lửa đạn đạo tầm xa như DF-21D và DF-26, vốn được thiết kế nhằm hạn chế khả năng tiếp cận của tàu sân bay và máy bay Mỹ. Đối với Mỹ, khu vực này từng là vùng trời mà họ có thể nhanh chóng chiếm ưu thế nhờ mạng lưới căn cứ phủ rộng và sức mạnh áp đảo. Nhưng ở thời điểm hiện tại, bất kỳ phi đội Mỹ nào tiến vào đều sẽ đối mặt với một lớp chặn gồm radar cảnh báo trước, tên lửa chống hạm, tên lửa phòng không, chiến đấu cơ tàng hình và các hệ thống tác chiến điện tử. Điều này khiến việc giành ưu thế trên không còn là trận chiến đơn giản giữa hai lực lượng máy bay, mà là cuộc chiến giữa hai hệ thống tác chiến tích hợp. Trong các mô phỏng chiến tranh của nhiều viện nghiên cứu Mỹ, kết quả cho thấy rằng ngay cả với ưu thế kỹ thuật vượt trội, không quân Mỹ vẫn có nguy cơ chỉ giành được những khoảng thời gian kiểm soát cục bộ thay vì ưu thế liên tục. Điều này so với những chiến dịch trước đây, nơi Mỹ gần như làm chủ toàn bộ không phận chỉ trong vài giờ, là một sự thay đổi căn bản. Lý do không chỉ vì Trung Quốc có nhiều máy bay hơn mà còn vì mạng lưới phòng thủ của họ được thiết kế để hấp thụ, phân tán và vô hiệu hóa đòn tấn công đầu tiên của Mỹ. Những hệ thống như HQ-9B, radar tầm xa GE-27A và tên lửa DF-21D tạo ra một tầng phòng thủ nhiều lớp mà Mỹ buộc phải xuyên thủng trước khi có thể đưa tiêm kích thế hệ 5 vào sâu trong không phận đối phương. Một yếu tố quan trọng khác là sự leo thang của chiến tranh điện tử và tác chiến mạng. Nếu trong các cuộc chiến trước đây, Mỹ có thể dựa vào khả năng gây nhiễu mạnh và phá vỡ hệ thống phòng không đối phương, thì Trung Quốc ngày nay sở hữu nhiều nền tảng tác chiến điện tử chuyên dụng như J-16D. Những máy bay này có khả năng can thiệp vào radar, hệ thống truyền thông và mạng lưới chỉ huy của Mỹ. Tính đến 2024, số lượng máy bay tác chiến điện tử của Trung Quốc đã tăng nhanh đến mức nhiều chuyên gia quân sự đánh giá họ đã đạt được năng lực áp chế điện tử khu vực, điều mà trước đây chỉ Mỹ có thể làm được. Trong một cuộc xung đột giả định, đây sẽ là yếu tố khiến Mỹ khó duy trì ưu thế công nghệ trong giai đoạn đầu. Bên cạnh đó, lĩnh vực không gian, nơi vệ tinh cung cấp thông tin liên lạc, định vị và trinh sát sẽ đóng vai trò then chốt. Mỹ sở hữu mạng lưới vệ tinh quân sự mạnh nhất thế giới, nhưng Trung Quốc cũng đã sở hữu hơn 700 vệ tinh dân sự và quân sự tính đến năm 2024. Trong đó nhiều vệ tinh được thiết kế cho mục đích trinh sát và theo dõi mục tiêu di động. Trung Quốc còn phát triển các hệ thống vũ khí chống vệ tinh ASAT, bao gồm tên lửa và laser mặt đất, nhằm làm suy yếu khả năng chỉ huy và kiểm soát của Mỹ trong giai đoạn đầu chiến tranh. Nếu một số vệ tinh Mỹ bị tấn công hoặc bị gây nhiễu, toàn bộ mạng lưới phối hợp giữa chiến đấu cơ, máy bay tiếp dầu, trinh sát và tàu sân bay có thể bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Điều này làm tăng khả năng Trung Quốc đạt được các khoảng trống chiến thuật nơi Mỹ mất quyền giám sát tạm thời, tạo cơ hội cho những đòn tấn công bất ngờ. Một yếu tố chiến lược khác là vị trí địa lý. Trung Quốc chiến đấu ngay gần bờ biển của mình, nghĩa là họ có lợi thế về thời gian phản ứng, hậu cần, bảo dưỡng và khả năng quay vòng lực lượng. Một tiêm kích Trung Quốc mất vài phút để trở về căn cứ, trong khi đó, một tiêm kích F-35 hoặc F-22 của Mỹ phải phụ thuộc vào máy bay tiếp dầu và mạng lưới căn cứ xa hơn hàng trăm hoặc hàng nghìn km. Điều này khiến Mỹ phải triển khai lực lượng với mật độ cao hơn để duy trì sự hiện diện, đồng thời đối mặt với rủi ro lớn hơn nếu các căn cứ tiền phương như Okinawa, Guam hay Philippines bị tấn công bằng tên lửa tầm xa. Thêm vào đó, chiến tranh hiện đại không chỉ dựa vào hỏa lực mà còn dựa vào tốc độ ra quyết định. Trung Quốc đang phát triển hệ thống chỉ huy dựa trên trí tuệ nhân tạo, phân tích dữ liệu chiến trường theo thời gian thực và hỗ trợ phi công bằng công nghệ tự động. Mặc dù Mỹ cũng đi đầu trong lĩnh vực AI quân sự, nhưng Trung Quốc có lợi thế về tốc độ triển khai và ít ràng buộc về pháp lý. Điều này có thể tạo ra sự khác biệt trong việc ra quyết định chiến thuật, nhất là trong các trận đánh tốc độ cao, nơi vài giây chậm trễ có thể quyết định thắng bại. Trong bức tranh tổng thể, viễn cảnh xung đột Mỹ-Trung không giống bất kỳ cuộc chiến nào Mỹ từng tham gia. Thay vì áp đảo toàn diện, Mỹ có thể chỉ giữ được những giai đoạn kiểm soát cục bộ. Thay vì ưu thế dài hạn, ưu thế sẽ bị chia nhỏ thành từng vùng, từng thời điểm, và thay vì một lực lượng vượt trội, Mỹ sẽ phải đối đầu với một đối thủ có năng lực tương đương, thậm chí vượt trội trong một số lĩnh vực. Đây là lần đầu tiên trong nhiều thập kỷ mà Mỹ phải đối mặt với nguy cơ mất quyền chủ động trong một khu vực trọng yếu của châu Á. Điều quan trọng hơn là cuộc xung đột giả định này không chỉ quyết định ai làm chủ bầu trời, mà còn quyết định cả trật tự chiến lược của thế kỷ 21. Một Trung Quốc đủ sức ngăn Mỹ chiếm ưu thế trên không trong khu vực gần như chắc chắn sẽ thay đổi cán cân quyền lực toàn cầu. Và một nước Mỹ không còn khả năng thống trị không phận có thể đối mặt với thách thức chiến lược lớn nhất kể từ chiến tranh lạnh. Khi nhìn lại toàn bộ bức tranh về sức mạnh không quân giữa Mỹ và Trung Quốc trong giai đoạn hiện nay, có thể thấy rõ một điều: thế giới đang chứng kiến sự thay đổi quan trọng nhất trong cán cân chiến lược trên bầu trời kể từ sau chiến tranh lạnh. Từ vị thế từng được xem là bất khả chiến bại, không quân Mỹ đang đối mặt với những thách thức chưa từng có, không chỉ đến từ đối thủ bên ngoài mà còn từ những vấn đề nội bộ kéo dài suốt nhiều thập kỷ. Đội máy bay già cỗi, giờ bay phi công giảm mạnh, các chương trình hiện đại hóa chậm tiến độ, công nghiệp quốc phòng suy giảm tốc độ sản xuất.
và sức ép đến từ những chiến dịch kéo dài, tất cả kết hợp lại tạo thành một lực cản khiến Mỹ gặp khó khăn trong việc duy trì ưu thế tuyệt đối mà họ từng sở hữu. Trong nhiều thập kỷ, họ tin rằng bầu trời luôn thuộc về mình, nhưng thực tế ngày nay đang đặt ra câu hỏi liệu niềm tin đó còn đúng hay không. Ở chiều ngược lại, Trung Quốc đang thể hiện sự trỗi dậy có tính toán, ổn định và liên tục. Số lượng tiêm kích, tốc độ sản xuất, chất lượng công nghệ và chiến lược tích hợp đa miền của họ cho thấy một đối thủ không chỉ muốn thu hẹp khoảng cách mà đang chuẩn bị tiến tới giai đoạn cạnh tranh ngang hàng với Mỹ. Với hơn 2.400 máy bay chiến đấu, hàng trăm J-20 đang tăng nhanh, cùng mạng lưới tên lửa tầm xa trải khắp chuỗi đảo thứ nhất, Trung Quốc đang dần chuyển thế trận từ bị động sang chủ động. Điều đáng nói là sự trỗi dậy này không đến từ bùng nổ ngẫu nhiên, mà từ một kế hoạch dài hạn kéo dài hơn 2 thập kỷ, bao gồm hiện đại hóa công nghiệp quốc phòng, phát triển vũ khí tàng hình, mở rộng UAV chiến đấu và đầu tư mạnh vào tác chiến điện tử. Khi đặt hai xu hướng này cạnh nhau, một bên suy giảm độ sẵn sàng, bên còn lại tăng tốc đều đặn, câu hỏi lớn của kỷ nguyên mới không còn nằm ở chỗ Mỹ mạnh đến đâu, mà nằm ở việc liệu Mỹ có thể duy trì ưu thế ấy trong bao lâu. Trong một cuộc xung đột giả định ở khu vực Thái Bình Dương, Mỹ có thể không còn dễ dàng giành ưu thế trên không ngay lập tức như trong những cuộc chiến trước. Thay vào đó, cả hai bên sẽ phải tranh giành từng khoảnh khắc kiểm soát, từng khoảng không phận, dựa trên công nghệ, tốc độ phản ứng, khả năng tác chiến điện tử và sự phối hợp đa miền. Đây là hình thái chiến tranh hiện đại nơi không có chỗ cho sự chủ quan hay chậm trễ. Tất cả những phân tích này cho thấy rằng thế giới đã bước vào một giai đoạn cạnh tranh chiến lược mới, nơi bầu trời không còn thuộc về riêng một siêu cường. Mỹ vẫn giữ nhiều lợi thế và vẫn là lực lượng không quân mạnh nhất thế giới, nhưng họ không còn ở vị trí tuyệt đối như trước kia. Trung Quốc, với tốc độ phát triển chưa từng có, đang trở thành đối thủ ngang tầm và có khả năng thay đổi cán cân quyền lực trong nhiều thập kỷ tới. Đây chính là lý do khiến cuộc đua vũ trang hiện nay không chỉ là vấn đề quân sự, mà là cuộc chạy đua quyết định hình dạng trật tự thế giới tương lai. Nếu bạn quan tâm đến những phân tích sâu sắc như thế này, nơi mọi chi tiết chiến lược được giải mã và mọi chuyển động quân sự đều được soi chiếu, đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Tại đây, bạn sẽ luôn tìm thấy những góc nhìn chân thực, đầy đủ và cập nhật nhất về các hồ sơ quân sự, vũ khí hiện đại và các cuộc cạnh tranh quyền lực đang diễn ra trên toàn cầu.